COVID-19 hôm nay, tiêm 1 triệu liều vaccine, 42 tỉnh thành có ca mắc mới. Ngày 14 tháng 10, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 3.088 ca mắc mới COVID-19 tại 42 tỉnh thành. Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam số ca mắc mới, tử vong giảm mạnh. Tính từ 17 giờ ngày 13 tháng 10 đến 17 giờ ngày 14 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.092 ca nhiễm mới. Trong đó 4 ca nhập cảnh và 3.088 ca ghi nhận trong nước, giảm 370 ca so với ngày trước đó tại 42 tỉnh, thành phố. Có 1.718 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 909, Đồng Nai, 647, Bình Dương, 483, Tây Ninh, 274, An Giang, 104, Kiên Giang, 80, Tiền Giang, 72, Bình Thuận, 61, Long An, 59, Đồng Tháp, 49, Đắk Lắk, 44, Hậu Giang, 36, Khánh Hòa, 35, Lâm Đồng, 28, Trà Vinh, 21, Cần Thơ, 20, Quảng Nam, 17, Hà Nam, 15, Vĩnh Long, 14, Đắk Nông, 12, Bến Tre, 12, Bà Rịa, Vũng Tàu, 11, Bình Phước, 10, Quảng Ngãi, 10, Bình Định, 8, Lào Cai, 7, Quảng Bình, 7, Nghệ An, 7, Ninh Thuận, 6, Thanh Hóa, 6, Bạc Liêu, 6, Bắc Ninh, 4, Thừa Thiên Huế, 3, Phú Yên, 2, Hà Tĩnh, 2, Hà Nội, 1, Đà Nẵng, 1, Thái Bình, 1, Hải Phòng, 1, Vĩnh Phúc, 1, Phú Thọ, 1, Kon Tum, 1, ngày 14 tháng 10. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Sóc Trăng đăng ký bổ sung mã ca bệnh cho 1.059 ca bệnh là các ca bệnh được lấy mẫu từ thời gian trước đó tại khu phong tỏa hoặc là người về địa phương từ vùng dịch, đã được cách ly. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.700 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 853.842 ca nhiễm, đứng thứ 41 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 8.672 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 849.197 ca, trong đó có 785.188 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 4 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Hòa Bình, Thái Nguyên, Điện Biên có 13 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, Tuyên Quang, Thái Bình, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 414.744, Bình Dương 223.959, Đồng Nai 57.122, Long An 33.567, Tiền Giang 14.774. Về tình hình điều trị, trong ngày có 719 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 788.005 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.327 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.636, thở oxy dòng cao HFNC 598, thở máy không xâm lấn 484, thở máy xâm lấn 588, ECMO 21. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 81 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 61, Bình Dương 10, Long An 3, Đồng Tháp 1, An Giang 1, Khánh Hòa 1, Đắk Lắk 1, Bạc Liêu 1, Kiên Giang 1, Sóc Trăng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 104 ca ngày. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 20.950 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 29 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 13 tháng 10 có 1.005.055 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 57.457.092 liều, trong đó tiêm một mũi là 40.654.892 liều, tiêm mũi 2 là 16.802.200 liều. Trong ngày, Bộ Y tế có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur về việc tiêm phòng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi. Việt Nam cũng tiếp nhận 560.000 liều vaccine AstraZeneca và 12,5 tấn vật tư y tế từ Hungary, Croatia và Slovakia. Trong đó, số vaccine AstraZeneca ngừa COVID-19 gồm 100.000 liều do chính phủ Slovakia tặng,
60.000 liều do chính phủ Croatia tặng và 400.000 liều do chính phủ Hungary nhượng lại cho Việt Nam theo cơ chế phi lợi nhuận.